Hi, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh dạy vẽ của mình. Và mình sẽ là người đồng hành cùng với các bạn để có thể hoàn thành ra được bức tranh của ngày hôm nay. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau học vẽ về một chiếc máy bay. Tuy nhiên không phải là một chiếc máy bay nằm ở dưới đất nữa, mà là một chiếc máy bay đang cất cánh bay nha. Để không mất thời gian của các bạn nữa, chúng mình hãy cùng nhau cầm giấy và bút bắt đầu vẽ luôn nha. Và hãy nhớ theo dõi hết video nha.